Trong video trước, bạn đã học về DLU, đơn vị tái phát có cổng, và cách nó có thể cho phép bạn học các kết nối tầm xa trong một chuỗi. Loại đơn vị khác cho phép bạn làm điều này rất tốt là LSTM hoặc các đơn vị bộ nhớ ngắn hạn dài, và điều này thậm chí còn mạnh mẽ hơn DLU. Hãy cùng xem. Đây là các phương trình từ video trước cho DLU, và đối với DLU, chúng ta có AT bằng CT và hai cổng cập nhật và cổng liên quan. C tilde T là một ứng cử viên để thay thế ô nhớ, và sau đó chúng ta sử dụng cổng cập nhật gamma U để quyết định có cập nhật CT bằng C tilde T hay không. LSTM thậm chí là một phiên bản mạnh mẽ hơn và tổng quát hơn một chút của DLU, và là do Sepp Hochreiter và Jürgen Schmidhuber. Và đây là một bài báo mang tính bước ngoặt thực sự, đã có tác động lớn đến mô hình hóa chuỗi. Mặc dù tôi nghĩ bài báo này là một trong những bài khó đọc hơn, nhưng nó đi sâu khá nhiều vào lý thuyết về gradient biến mất. Và vì vậy, tôi nghĩ nhiều người đã tìm hiểu về chi tiết của LSTM thông qua, có lẽ những nơi khác hơn là từ bài báo cụ thể này. Mặc dù tôi nghĩ rằng bài báo này đã có một tác động tuyệt vời đến cộng đồng học sâu, nhưng đây là các phương trình chi phối LSTM. Vậy thì, chúng ta sẽ tiếp tục với ô nhớ C và giá trị ứng cử viên để cập nhật nó. C tilde T sẽ là như thế này. Và như vậy, hãy chú ý rằng, đối với LSTM, chúng ta sẽ không còn trường hợp AT bằng CT nữa. Vì vậy, đây là những gì chúng ta sẽ sử dụng. Và như vậy, đây giống như phương trình ở bên trái. Ngoại trừ việc bây giờ chúng ta đã sử dụng AT ở đó, hoặc AT-1 thay vì CT-1 một cách rõ ràng hơn. Và chúng ta không sử dụng gamma E này, cổng liên quan này. Mặc dù bạn có thể có một biến thể của LSTM nơi bạn đưa nó trở lại, nhưng có lẽ phiên bản phổ biến hơn của LSTM không bận tâm đến điều đó. Và sau đó chúng ta sẽ có một cổng cập nhật giống như trước. Vì vậy, với kép cập nhật, và tôi sẽ sử dụng AT-1 ở đây. Một thuộc tính mới của LSTM là thay vì có một cổng cập nhật kiểm soát cả hai điều khoản này, chúng ta sẽ có hai điều khoản riêng biệt. Vì vậy, thay vì gamma U và một trừ gamma U, chúng ta sẽ có gamma U ở đây và cổng quên mà chúng ta gọi là gamma F. Vì vậy, cổng gamma F này sẽ là sigmoid của khá nhiều những gì bạn mong đợi, xt cộng BF. Và sau đó chúng ta sẽ có một cổng đầu ra mới, đó là sigma của WO. Và sau đó một lần nữa, khá nhiều những gì bạn mong đợi, cộng BO. Và sau đó giá trị cập nhật cho ô nhớ sẽ là CT bằng gamma U, thì dấu hoa thị này biểu thị phép nhân theo phần tử. Có một phép nhân theo phần tử vector cộng với, và thay vì một trừ gamma U, chúng ta sẽ có một cổng quên riêng biệt, gamma F, nhân với C của T-1. Vì vậy, điều này cung cấp cho ô nhớ tùy chọn giữ giá trị cũ, CT-1, và sau đó chỉ cần thêm vào giá trị mới này, C tilde của T. Vì vậy, hãy sử dụng cổng cập nhật và quên riêng biệt. Vì vậy, điều này là viết tắt của cổng cập nhật quên và đầu ra. Và sau đó cuối cùng, thay vì AT bằng CT, AT lớn hơn hoặc bằng cổng đầu ra, nhân theo phần tử với CT. Vì vậy, đây là các phương trình chi phối LSTM. Và bạn có thể nhận thấy nó có 3 cổng thay vì 2. Vì vậy, nó phức tạp hơn một chút và nó đặt các cổng ở những vị trí hơi khác nhau. Vì vậy, đây một lần nữa là các phương trình chi phối hành vi của LSTM. Một lần nữa, theo truyền thống thì người ta giải thích những điều này bằng hình ảnh. Vậy hãy để tôi vẽ một hình ở đây. Và nếu những hình ảnh này quá phức tạp, đừng lo lắng về điều đó. Cá nhân tôi thấy các phương trình dễ hiểu hơn hình ảnh, nhưng tôi sẽ chỉ hiển thị hình ảnh ở đây cho những trực giác mà nó truyền tải. Hình ảnh cụ thể ở đây được lấy cảm hứng rất nhiều từ một bài đăng trên blog của Chris Oller có tiêu đề hiểu về OST và mạng. Và sơ đồ được vẽ ở đây khá giống với một sơ đồ mà ông ấy đã vẽ trong bài đăng trên blog của mình.
Nhưng những điều quan trọng cần rút ra từ bức tranh này có lẽ là bạn sử dụng AT-1 và XT để tính toán tất cả các giá trị cộng. Vì vậy, trong hình này, bạn có AT-1 và XT kết hợp với nhau để tính cộng quên, để tính cộng cập nhật và để tính cộng đầu ra. Và chúng cũng đi qua một hàm tanh để tính C-T. Và sau đó các giá trị này được kết hợp theo những cách phức tạp này với phép nhân theo phần tử và vân vân để lấy CT từ CT-1 trước đó. Bây giờ, một yếu tố thú vị của điều này là nếu bạn kết nối một loạt các yếu tố này song song. Vì vậy, đó là một trong số chúng và bạn kết nối chúng, bạn biết đấy, kết nối chúng tạm thời. Vì vậy, đây là đầu vào x1, sau đó x2, x3. Vì vậy bạn có thể lấy các đơn vị này và chỉ cần kết nối chúng như sau. Trong đó đầu ra A tại bước thời gian trước của tôi là đầu vào A tại bước thời gian tiếp theo và tương tự cho C. Và tôi đã đơn giản hóa sơ đồ một chút ở phía dưới. Và một điều thú vị về điều này mà bạn nhận thấy là có đường kẻ ở trên cùng cho thấy cách, miễn là bạn đặt các cổng quên và cập nhật một cách thích hợp. LSTM tương đối dễ dàng, có một giá trị C0 và có giá trị đó được truyền hoàn toàn sang bên phải để có thể C3 bằng C0. Và đây là lý do tại sao LSTM cũng như DERU rất giỏi trong việc ghi nhớ một số giá trị nhất định ngay cả trong một thời gian dài. Một số giá trị thực được lưu trữ trong ô nhớ ngay cả trong rất nhiều bước thời gian. Vậy đó là tất cả về LSTM. Như bạn có thể tưởng tượng, cũng có một vài biến thể về điều này mà mọi người sử dụng. Có lẽ phổ biến nhất là thay vì chỉ có các giá trị cộng chỉ phụ thuộc vào A, T-1 XT, đôi khi mọi người cũng lén đưa vào giá trị C, T-. Điều này được gọi là kết nối lỗ nhìn trộm. Không hẳn là một cái tên hay, nhưng nếu bạn thấy kết nối lỗ nhìn trộm, điều đó có nghĩa là các giá trị cộng có thể phụ thuộc không chỉ vào AT-1 và XT, mà còn vào giá trị ô nhớ trước đó. Và kết nối lỗ nhìn trộm có thể đi vào cả ba tính toán cộng này. Vậy đó là một biến thể phổ biến mà bạn thấy của LSTM. Một chi tiết kỹ thuật là đây là giả sử các vector 100 chiều, nếu bạn có một đơn vị ô nhớ ẩn 100 chiều, và đây cũng vậy. Giả sử phần tử thứ 5 của CT-1 chỉ ảnh hưởng đến phần tử thứ 5 của các cộng tương ứng. Vì vậy, mối quan hệ đó là 1-1, nơi không phải mọi phần tử của CT-100 chiều đều có thể ảnh hưởng đến tất cả các phần tử của cộng, mà thay vào đó, bạn biết đấy, phần tử đầu tiên của CT-1 ảnh hưởng đến phần tử đầu tiên của cộng, phần tử thứ hai ảnh hưởng đến phần tử thứ hai, v.v. Nhưng nếu bạn từng đọc một bài báo và thấy ai đó nói về kết nối lỗ nhìn trộm, đó là ý của họ, rằng CT-1 được sử dụng để ảnh hưởng đến giá trị cộng. Vậy đó là tất cả về LSTM. Khi nào bạn nên sử dụng DERU và khi nào bạn nên sử dụng LSTM. Không có sự đồng thuận rộng rãi về điều này. Và mặc dù tôi đã trình bày DERU trước, trong lịch sử học sâu, LSTM thực sự đã ra đời sớm hơn nhiều. Và sau đó DERU là phát minh tương đối gần đây có thể được suy ra một phần từ sự đơn giản hóa của mô hình LSTM phức tạp hơn. Các nhà nghiên cứu đã thử cả hai mô hình này trên nhiều vấn đề khác nhau, và trên các vấn đề khác nhau, các thuật toán khác nhau sẽ giành chiến thắng. Vì vậy không có một thuật toán vượt trội phổ quát. Đó là lý do tại sao tôi muốn cho bạn thấy cả hai. Nhưng tôi cảm thấy khi tôi sử dụng chúng, ưu điểm của DERU là nó là một mô hình đơn giản hơn. Và vì vậy nó thực sự dễ dàng hơn để xây dựng một mạng lớn hơn nhiều, chỉ có 2 cộng. Vì vậy, về mặt tính toán, nó chạy nhanh hơn một chút. Vì vậy nó mở rộng quy mô để xây dựng các mô hình lớn hơn một chút. Nhưng LSTM mạnh mẽ hơn và linh hoạt hơn vì nó có 3 cộng thay vì 2. Nếu bạn muốn chọn một cái để sử dụng, tôi nghĩ LSTM đã là lựa chọn đã được chứng minh trong lịch sử nhiều hơn. Vì vậy, nếu bạn phải chọn một cái, tôi nghĩ hầu hết mọi người ngày nay vẫn sẽ sử dụng LSTM làm điều đầu tiên mặc định để thử. Mặc dù tôi nghĩ trong vài năm gần đây, DERU đã đạt được rất nhiều động lực, và tôi cảm thấy ngày càng có nhiều nhóm cũng đang sử dụng DERU vì chúng đơn giản hơn một chút, nhưng thường hoạt động cũng tốt, và có thể dễ dàng mở rộng chúng cho các vấn đề thậm chí còn lớn hơn. Vậy đó là tất cả về LSTM. Với DERU hoặc LSTM,
bạn sẽ có thể xây dựng các mạng mới có thể nắm bắt các phụ thuộc tầm xa hơn nhiều.